Đã bao mùa đôi lứa cách xa nhau, con đường xưa giờ ai còn đứng đợi. Vui áo trắng hay theo chồng từ dạo ấy sang ngang. Anh em xem video thấy hay và hữu ích thì nhớ để lại một bình luận hay ở bên dưới video này nha. Nhớ đăng ký kênh để ủng hộ mình ra các video tiếp theo cho mọi người xem nha.